Vâng, xin chào tất cả quý anh chị và các bạn quay lại kênh nội dung dưa chuột nhà em ngày hôm nay. Hôm nay em rất vui được lên tiếp một sóng video và cũng như là có trong những video tuần qua em cũng nhận được một số cái câu hỏi, một số lời chia sẻ, và sau khi cái nội dung video em hôm nay em làm thì rất vui là được sự quý anh chị và các bạn đón nhận ờ, cái câu chuyện làm dưa chuột ngày hôm nay, và cũng như là chia sẻ một cái bình luận của một chị nói với cái nội dung đó là dưa chuột này em có rất nhiều cái giống hoa đực nó không đậu trái. Lý do nguyên nhân tại sao nó lại cái trường hợp nó như vậy, vâng, thì mỗi video thì có những cái lời chia sẻ, và chia sẻ thì nó cũng và có những lời chia sẻ thì một chị cũng đã bình luận cho em như thế này mọi người ạ. Chị bảo là cái giống hoa nha, bên nhà chị ý, cái dưa chuột bên nhà chị ý toàn có hoa đực thôi. Thứ nhất là cái chu kỳ, cái lượng thụ phấn hoa nhé mọi người nhé, và nhiều khi là gặp phải những cái thời tiết, nhiều khi là nó hoa nó không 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 thể đậu trái mọi người. Như hôm nay cái thời tiết bên nhà em thì nó đã ấm rồi, nhưng 2 hôm trước thì thời tiết nó lạnh, như mọi người cũng là thấy trên những cái nụ hoa nó không thể nở hoa trong cái dịp này. Bởi vì sao? Thời tiết nó đang rất là lạnh quá với cái mức độ cho phép thì hoa nó không thể thể trổ hoa và để đậu trái được. Và thứ hai nữa là cái chu kỳ chúng ta cho ăn lượng phân bón nó không đủ cái chất dinh dưỡng, nó cũng không thể đậu trái. Ừm, Không hẳn là quý anh chị và các bạn trồng cả một cái luống dưa chẳng hạn, hoặc là cả một cái sào dưa mà tỷ lệ hoa được rất nhiều. Cái trường hợp đấy bên nhà mình ờ, ừm, ờ, không không rất là ít xảy ra cái trường hợp mà mình trồng giống như vậy. Ờ, Nguyên nhân không không hẳn phải là từ do giống, mà do tác động từ thời tiết mọi người nhé. Đấy. Và hôm nay quay cho cái nội dung video cũng như là chia sẻ những anh chị nào thắc mắc, và mình ờ, làm nội dung này mình chia sẻ những cái mà mọi người chia sẻ bình luận, mà mình cái nào mình hiểu biết mà mình chia sẻ lên thôi. Còn những các chị có thể là ừm, xem nhiều nội dung video và có những người họ chia sẻ cách làm. Với nội dung bên nhà mình thì mình cũng chia sẻ một cách đơn giản thôi. Quý chị, vừa qua thì cái thời tiết nó cũng không khá là ổn định, và nó có nhiệt độ nó hơi hơi lạnh. Vừa qua thì có nhiệt độ xuống từ 10 đến 12 độ C, và hôm nay thì ngưỡng mức nhiệt độ thì nó cũng đã nhích lên rồi, thời tiết cũng đã ấm lại. Thì thời tiết nó ấm lại thì chắc chắn là những nụ hoa này nó sẽ nở, và hai nữa là trong cái chu kỳ cái hoa nó nở mọi người nhé, và lượng thụ phấn cho nhau cũng rất là kém, nên tỷ lệ giống hoa đực mà khi chúng ta bảo là nó không ra quả là tỷ lệ hoa không, tỷ lệ đạt không đậu phấn rất là cao. Vâng, như vườn dưa này mình cũng quay khá là nhiều, và mình đang quay cái nội dung video này. Đấy. Như quý anh chị và các bạn cũng đã thấy rằng là cái đợt không khí vừa rồi nó rất là lạnh, và cái lượng hoa nó không thể nở được mọi người, và nó đang bị rụng rất là nhiều đấy mọi người. Đấy, rụng rất là nhiều ở dưới cái phần luống mọi người nhé. Đây, đây mọi người, đây là tỷ lệ cái lượng hoa được mà mọi người quay đây, hoặc là mọi người chia sẻ đây. Đây, và nguyên nhân là do thời tiết nó khá là lạnh, nó không thể đậu trái được mọi người nhé. Đấy. Và không phải là do nguyên nhân cái thời tiết lạnh hay là nó không thể đậu trái, nhưng có thể là nhiều nguyên nhân khác nữa. Có thể là quý chị và các bạn không ờ, cho cái lượng
ăn nó không đạt cái tiêu chí, thì nó sẽ không đảm bảo để, phát triển được, thụ trái được. Đây mọi người, như quý anh chị và các bạn, xem nội dung video trước thì cái thời trước cái thời tiết không khí lạnh nó chưa về ấy, thì cái lượng hoa nó khá là nhiều mọi người. Nhưng đến thời điểm bây giờ là tỷ lệ, cái vừa qua cái không khí lạnh nó tràn về, thế là cái lượng trái nó không được không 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 độ đậu cao lắm. Đấy, ờ, tỷ lệ hoa đực thì nó vẫn có, nhưng cái tỷ lệ hoa cái mà nó để được thụ phấn được thì rất là khó. Tại vì cái thời điểm nó lạnh thì nó sẽ bị nó sẽ co rúm cái bông hoa lại, nó không thể để thụ phấn được mọi người nhé. Và hai nữa là trong những cái khu vực mà quý anh chị như ở dưới đồng bằng chẳng hạn, mà nó không có những cái con côn trùng để nó thụ phấn được thì tỷ lệ đạt nó cũng không cao. Nguyên nhân là nó nhiều cái nguyên nhân mọi người nhé. Đấy, với nhà mình thì mình chia sẻ những cái gì mình, ờ, nắm bắt. Đấy, và, như khu vực miền Bắc, mình nói ở khu vực miền Bắc thì quý anh chị và các bạn chịu khó, cái thời điểm nó lạnh thì mọi người chịu khó tưới nhé mọi người nhé. Tưới liên tục để nó làm sao nó giữ được độ ẩm mọi người. Đấy, hôm nay thì, chắc là trái nó thì chắc là cũng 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 thu hoạch một số lứa rồi, nên là nó không rộ trái. Ở cái vườn này là cái vườn giống dưa nếp Nova, nó tỷ lệ đẻ nhánh nó cũng rất là cao mọi người. Ở những cái giống dưa này thì, theo như nhà mình trồng và cũng đã trồng rồi, thì nó tỷ lệ nó ăn lượng phân rất là lớn. Một tuần có thể các vị phải tưới đến 2 đến 3 lần. Đấy, tưới 2 đến 3 lần phân để cho nó ăn hấp thụ và nó dinh dưỡng nó nuôi quả. Không những nuôi quả mà nó sẽ nuôi được cái thân nó lâu dài hơn. Nếu mà chúng ta chăm kém một chút thì cái giống dưa này nó xuống rất là nhanh luôn mọi người ạ. Vâng, tỷ lệ đây là tỷ lệ hàng dưa của một luống đấy mọi người. Ok, mọi người đi cùng em quan sát nhé. Em cùng dẫn dắt mọi người đi quan sát mà cái luống dưa đây mọi người. Đấy, quý anh chị và các bạn luôn có những bình luận video cũng rất là tích cực, thì em cũng đã nhận những cái gì thì và em ra tiếp những video em chia sẻ cùng mọi người, chứ cũng không có nói phóng khoáng hoặc nói gì thêm. Nếu quý anh chị và các bạn nào đang theo dõi kênh thì mọi người để lại comment để anh em mình cùng chia sẻ, còn những bác nào mới xem thì mọi người nhớ vào ủng hộ đăng ký kênh nhé. Đây, em cũng đang đi hành trình thăm các cái khu vực luống dưa cho mọi người cùng xem đây. Đây, trái rất là ok mọi người nhé. Thực sự là cái thời tiết này thì cái vườn dưa này thực sự rất là tốt, nhưng mà tỷ lệ đậu quả nó rất là thấp mọi người ạ. Đấy, không phải là do giống đâu, mà do đợt này cái thời tiết miền Bắc nó đang có cái đại hạn lạnh kéo dài, nên là những cái cây hoa màu này nó cũng theo ảnh hưởng, theo tỷ lệ chậm phát triển. Đấy. Như mình hỏi cái gia đình bạn này thì bình quân thì khoảng 2-3 ngày thì sẽ hái được một tạ. Giống dưa này nó không giống như giống dưa lai mọi người. Giống dưa lai nó cũng chịu nhiệt cũng rất là tốt, nhưng tỷ lệ quả nó đạt cũng rất là cao luôn mọi người. Đấy. Mình không Đây là mình nói về cái cách so sánh nhá, chứ mình không không có chê bai những cái giống gì cả. Tùy thuộc cái hoàn cảnh và tùy thuộc cái hiểu biết để mình trồng theo cái giống nào. Vâng, như quý anh chị và các bạn xem cái hoa của nó hôm nay, với lại những video trước mình quay vườn dưa này thì nó ờ, hơi hơi chậm về cái vấn đề phát triển. Vâng, thì hôm nay em cũng làm cái nội dung video ngắn ngắn để cùng quay với quý anh chị và các bạn. Ờ,
để chúng ta cùng tìm hiểu và học hỏi. Nếu quý anh chị và các bạn nào xem nội dung video này thấy hay và hữu ích, cũng như là đang đam mê thì mọi người ủng hộ đăng ký kênh để chúng ta cùng đồng hành những video tiếp theo nhé. Và một lần nữa em xin chân thành cảm ơn đến tới tất cả quý anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi nội dung này. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.